Hello, xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách trồng hành lá trong ly nhựa nha các bạn. Thì đây là hành lá. Ta cắt ngang cái gốc các bạn. Ở đây là phần thân và ngọn. Chúng ta đem đi chúng ta sử dụng để nấu ăn, để chế biến thực phẩm. Các bạn cắt lưu ý là chúng ta chừa lên khoảng còn lại khoảng 1 cm nha các bạn. Cái gốc mà chúng ta bỏ đi chúng ta tận dụng để chúng ta trồng lại để chúng ta có sử dụng. Và sau khi đã cắt ra như vậy rồi thì các bạn tiến hành loại bỏ các cái phần rễ già nha các bạn. Ta loại bỏ bớt thôi những cái rễ dài, ta cắt bỏ, ta tỉa bỏ đó các bạn, để cho nó ra cái rễ mới nha các bạn. Rồi, chúng ta tỉa cho nó gọn gọn như thế này là được rồi. Sau khi ta cắt tỉa gọn gàng như vậy xong rồi, các bạn tiến hành sử dụng cái ly nhựa. Các bạn, cái ly nhựa chúng ta có khoét lỗ phía dưới cái đít nó nha các bạn. Đây là chắc chồng các bạn. Chắc chúng ta trộn với chấu với sơ dừa đó các bạn, ta cho vào ly. Thì tiến hành trồng nha các bạn. Những cái ly chúng ta đã trồng xong rồi các bạn. Sau đó thì chúng ta tiến hành là tưới nước vào nha các bạn. Chúng ta tưới nước vào. Các bạn lưu ý là chúng ta trồng, chúng ta chừa cái không có lắp ráp hết cái phần này nha các bạn. Chừa lên gì nữa hành nó sẽ mọc lên từ những cái gốc này nha các bạn. Chúng ta chỉ lắp ráp, chúng ta chừa lại như thế này, chúng ta ém sơ lại rồi sau đó chúng ta tưới nước. Xong chúng ta đem đặt ở những nơi mà chúng ta có ánh sáng chiếu vào các bạn. Lưu ý là có ánh sáng thôi chứ không phải là ánh nắng trực tiếp nha các bạn. Và đây là kết quả sau 2 ngày này các bạn.
Và hôm nay là ngày thứ 5, những chậu hành chúng ta đã được 5 ngày rồi các bạn. Lúc này thì cây đã lên cao khoảng 10 đến 15 cm rồi các bạn. Thì lúc này các bạn tiến hành cho thêm đất vào rồi các bạn, để nó liếp là cái phần gốc này, để cái gốc nó sẽ phình ra các bạn, gốc hành nó phình ra, nó nở bụi ra nha các bạn. Sau đây thì chúng ta cho thêm đất vào xung quanh cái gốc. Chúng ta tưới nước hàng ngày nha các bạn. Và đây là những chậu hành chúng ta đã được 20 ngày các bạn. Thì lúc này chúng ta có thể thu hoạch và sử dụng. Video mình đến đây là kết thúc. Các bạn xem video thấy hay, nhớ cho mình một like, bấm nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo để xem những video mới nhất tiếp theo của mình nha các bạn. Xin cảm ơn các bạn rất là nhiều. Xin bye bye, chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video sau.